Chào tất cả quý vị các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ cho tất cả quý vị các bạn một món chay ngon dễ làm tại nhà. Hôm nay thì mình sử dụng đó là tàu hũ kiên quý vị. Thì mình kho, nhưng mà cái món này thì mình kho nó ngon đậm đà, nhưng mà hôm nay mình sẽ không có sử dụng dầu mỡ nha quý vị. Đó thì tàu hũ ki kho khô, và mình tránh dầu mỡ ra để cho giúp cơ thể mình ăn chay nó thanh lọc cơ thể và cơ thể mình nó khỏe hơn nha quý vị. Thì để thực hiện cái món mà tàu hũ ki kho khô, mà cái tàu hũ ki mình nó lên được cái màu đẹp và cái hương vị nó vừa ăn để chúng ta ăn với cơm thì rất là bắt, đặc biệt là kết hợp với rau sống đó với quý vị. Thì làm món này như thế nào thì mời quý vị vào bếp cùng thực hiện cùng mình nha. Thì hôm nay mình xin được phép giới thiệu những nguyên liệu mà các bạn có thể dễ dàng kiếm thôi quý vị. Người ta bán rất là nhiều luôn. Đó là tàu hũ ki, mà mình sử dụng tàu hũ ki tươi quý vị. Nếu không thì quý vị sử dụng tàu hũ ki cọng rồi chúng ta ngâm mềm cũng được. Bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình một số gia vị như là đường nè, hạt nêm chai từ nấm, nè quý vị. Thì bên cạnh đó mình cũng có sử dụng bột ngọt luôn. Bột ngọt thì mình sử dụng ít thôi quý vị. Và để thực hiện được cái món kho này thì tùy quý vị. Mình thì sử dụng nước mắm chai nè, rồi tương ớt nè, tiêu nè, cũng như một ít dầu mè. Nếu quý vị nào thích ăn dầu thì mình để vô, còn thích thì thôi ha. Thì bên cạnh đó mình cũng sử dụng ớt và hành lá luôn nha quý vị. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành. Bữa nay thì mình chỉ sử dụng một cái kéo thôi, mình không có sử dụng dao luôn quý vị. Mình làm tại nhà rất là dễ dàng. Thì trước tiên thì tàu hũ mình mua về, mình rửa sạch nha. Mình rửa qua nước muối khoảng 2-3 lần đi quý vị. Xong rồi mình sẽ cắt ra. Quý vị cắt ra thành những cái cọng nhỏ nhỏ thôi, khoảng một lóng tay là vừa ăn rồi. Thì tùy quý vị miếng thích cắt dài cũng được hay là ngắn hơn cũng được, tùy theo sở thích của gia đình mình thôi. Mình thì mình cắt khoảng một ngón tay một lóng tay quý vị, là vừa ăn luôn. Thì bên cạnh đó nữa, nếu mà quý vị nào thích thì chúng ta có thể chiên sơ qua rồi chúng ta kho cũng được nha quý vị, nó cũng rất là ngon. Nhưng mà hôm nay thì mình làm cái món này chủ yếu dành cho những cô chú anh chị mà không thích ăn dầu mỡ, hay là bị rồi một số bệnh liên quan đến mỡ trong máu rồi đó, thì mình có thể sử dụng cái món này để mình ăn chay cũng rất là phù hợp. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành nêm gia vị nha. Thì mình trước tiên quý vị chuẩn bị cho mình đó là nước mắm chai, nếu không thì quý vị thay thế bằng nước tương cũng được. Một muỗng nước mắm chai nha quý vị. Rồi nửa muỗng hạt nêm chai, khoảng 1/4 muỗng bột ngọt. Bột ngọt mình sử dụng ít thôi quý vị, ăn nhiều cũng không tốt cho sức khỏe. Bên cạnh đó thì mình cũng có sử dụng là khoảng nửa muỗng tiêu, một ít tiêu thôi quý vị, khoảng nửa muỗng là được rồi. Tại một lát mình còn sử dụng phía sau nữa. Rồi bây giờ thì quý vị sẽ trộn đều lên nha. Đó, trộn đều lên. Thì trộn một chút xíu thì mình sẽ nêm thêm các phần gia vị khác vào nữa. Hôm nay thì mình có sử dụng thêm đó là một số loại gia vị khác như là tương ớt rồi quý vị, nhưng mà phần đó mình sẽ sử dụng sau. Rồi bây giờ mình sẽ cho đường vào ít hơn nha quý vị, khoảng 1/4, hơn 1/4 chút xíu. Tại vì để nhiều quá mà mình một xíu mình lên mình kho với cái lửa nhỏ thì nó sẽ bị khác. Rồi quý vị để khoảng 15-20 phút nha. Rồi chúng ta sẽ bắt cái chảo lên. Cái chảo kho mình cho khoảng nửa muỗng đường vào nha. Ở đây mình sử dụng đường cát trắng. Đợi chảo nóng lên thì chúng ta hãy cho đường vào nha quý vị. Thì đường nó sẽ tự động tan ra. Thì cái này là cái bước mà chúng ta thắng nước màu nè. Chắc cô chú anh chị nào làm thường thì chúng ta cũng đã biết rồi. Mình thì mình sẽ giữ máy luôn cho các bạn dễ dàng quan sát. Khi mà chảo nó nóng lên thì chúng ta sẽ
để chúng ta đợi, chúng ta lấy ra đũa chúng ta quậy á quý vị, quậy cho nó lên màu để chúng ta làm nước màu luôn. Nếu các bạn nào làm nước màu có nước màu sẵn á thì chúng ta để lúc ướp á chúng ta để vô cũng được, nhưng mà tiện thì mình sử dụng mình tự thắng nước màu luôn thì nó sẽ rất là ngon. Nó khi mà nó lên màu hơi nâu nâu nha, chúng ta đã tắt lửa rồi chúng ta mới cho nước vào nha quý vị. Chúng ta tắt bếp á, ta tắt bếp và chúng ta cho nước vào, chúng ta cứ quậy tiếp như vậy nè. Nhớ là tắt bếp nha quý vị, nếu để bếp nữa là đường mình nó sẽ bị khét lên á, chúng ta sẽ bị đắng á. Rồi bây giờ mình sẽ cho đậu ki cộng vào. Nó mình ướp này khoảng 15-20 phút nha quý vị, cho nó ngấm đi, nó ngấm cái phần gia vị của mình vào á. Chúng ta phan hãy cho cái phần nước này vào. Chủ yếu là chúng ta để lúc này á là chúng ta thắng nước màu á, để cho nước màu nó thấm vô, nó lên màu cho nó đẹp đó quý vị. Đó, nên cho vào thì phan hãy cho nước. Lúc này chúng ta cứ đảo đều đi. Đó, rồi lúc này chúng ta bắt lửa lên mà để lửa riu riu thôi nha quý vị. Đó, để lửa cho nó nhỏ nhỏ thôi. Chủ yếu là chúng ta xào cho cái phần nước màu này nó thấm vô cái phần tàu hũ ki của mình vừa ướp á, nó sẽ lên màu dòm rất là ngon và hấp dẫn, nó không bị trắng nha. Nếu quý vị nào mà thích cho cái màu nó đậm hơn nữa thì chúng ta để nhiều đường hơn chút xíu, nhưng mà chú ý đừng có để cho quá lửa, nó sẽ bị khét, nó sẽ bị đắng á, nó sẽ không có ngon. Với tàu hũ ki bao nhiêu á, mình để khoảng nửa muỗng đường là được. Đây. Đó thì quý vị cứ đảo đều tay cho nó thấm hết cái phần gia vị, cũng như là cái phần gia vị mới nãy nó vẫn còn đó quý vị. Bây giờ mình đảo xíu nữa nó sẽ thấm vô thêm. Đó. Rồi cứ đảo đều. Mà khi mà quý vị thấy cái dành nồi của mình nè, nó đã đóng những cái, nó có khác hơi hơi quý vị, nó có màu rồi đó. Nó màu đậm lên gì đó thì chúng ta sẽ cho cái phần nước ướp của mình nãy vào. Đó, chúng ta cũng đảo đều luôn cho cái phần nước ướp mình nó thấm hơn nữa. Rồi chúng ta sẽ cho nước vào. Nước thì cho khoảng một chén nhỏ là khoảng 5 muỗng canh đó quý vị, chắc khoảng 5 muỗng canh đó. Hoặc là sử dụng một chén nhỏ 5 muỗng canh đi, mình sử dụng khoảng 5 muỗng canh đi. Thì nếu mà thấy ít thì quý vị có thể cho thêm xíu, chủ yếu là nó vừa thôi. Đó, rồi lúc cho vào chúng ta cũng đảo nhẹ sơ sơ thôi. Chúng ta dùng một miếng tàu hũ ki của mình đó, chúng ta quét những cái phần nó bị cháy hơi hơi, nó đóng một cái lớp trên cái chảo chúng ta quý vị, để chúng ta kho một lát á, nó sẽ không bị khét cái phần này, mà thêm một phần nữa nó sẽ ra được cái màu á, nó sẽ lên màu rất là đẹp. Đó, các bạn chịu khó. Rồi bây giờ thì các bạn cứ xào liên tục, xào tiếp nha. Đó, xào tiếp đi. Chúng ta lấy miếng tàu hũ ki chúng ta quét vậy đó, cho nó đều lên, nó lên màu các bạn, cho nó ra màu, nó lên màu dòm rất là hấp dẫn ha. Rồi thì bây giờ lúc này á các bạn cứ để cho lửa riu riu nhỏ nhỏ nha. Rồi chúng ta cũng phải nêm lại nữa quý vị. Mới nãy là chúng ta chỉ nêm sơ thôi, chủ yếu là để cho nó thấm vào thôi, nó thấm phần cái tàu hũ ki mình á. Đó, bây giờ chúng ta phải nêm lại để xem coi nó cái nước kho mình nó như thế nào. Đó, các bạn nêm lại thử. Rồi chúng ta sẽ gia giảm thêm những cái phần gia vị, chẳng hạn như là nước mắm, nước tương gì đó. Nếu bạn sử dụng nước tương thì thêm nước tương vào, nước mắm thì thêm nước mắm vào. Mình nêm thử thì nó chưa có đủ độ mặn đối với mình. Đó thì mình sẽ cho thêm cái phần nước mắm vào. Nếu bạn mà thấy vừa thì ăn các bạn á, thì các bạn khỏi thêm nha. Đối với mình thì nó hơi lạc chút xíu, thì mình sẽ thêm cái phần nước mắm vào để mình kho tiếp. Đó, mình sẽ cho thêm, ở đây là mình cho 2 muỗng nước mắm nha quý vị. Nước mắm vừa vừa thôi, nước mắm này là nước mắm chai nha quý vị. Nước mắm chai mình mua ở mấy cái tiệm đồ chai á, người ta sẽ có bán. Nó cứ cho vào thì các bạn nêm lại. Vừa cho vào 1 muỗng thì nêm lại, nếu thấy chưa đủ mặn á thì chúng ta sẽ cho thêm. Đó, nãy mình cho 1 muỗng mình thấy vẫn chưa đủ thì mình cho thêm 1 muỗng nữa. Đó, cho vào chúng ta nêm lại cho vừa khẩu vị của gia đình mình.
Nếu bạn thấy một muỗng mà vừa á, thì cũng được, khỏi ấy. Còn nếu bạn nêm mà thấy nó chưa đủ độ hơi ngọt ngọt á, nếu người miền Tây mình thì thích hơi ngọt ngọt, nếu bạn nào thích chưa cảm thấy ngọt đủ á thì chúng ta cho thêm đường. Rồi bây giờ thấy các bạn thấy cái phần nước của mình á, nước kho của mình á, nó cũng đã ok, cũng đã được rồi. Nếu các bạn nào thích sệt sệt á thì các bạn có thể cho tương ớt vào, nó hơi cay nhẹ quý vị. Tương ớt thì nó hơi cay nhẹ, chứ nó có cái phần sệt sệt á, các bạn để vô cái nước kho này nó rất là ngon. Nếu các bạn nào không thích cái mùi tương ớt thì các bạn khỏi để cũng được. Nhưng mình thấy để vô ăn nó rất là hấp dẫn quý vị. Cái nước mình nó hơi sệt sệt nhẹ nè, nó tạo cái độ sệt nhẹ thôi chứ không phải như bột nó sẽ rất là sệt. Đó, giờ mình cho một muỗng tương ớt vào. Nếu bạn không thích nữa thì cho nửa muỗng cũng không sao, chủ yếu là vừa cái sở thích của cái gia đình mình. Đó, tại vì mỗi lần mình cho vào mình sẽ nêm nếm lại cho nó kỹ nha quý vị. Rồi chứ các bạn cứ để lửa nhỏ nha. Kho thì bữa nay mình sẽ để lửa nhỏ thôi, để lửa nhỏ cho nó sôi lên. Đó, khi mà các bạn muốn chấm á, nếu mà muốn chấm rau á thì các bạn cứ để nước sền sệt gì cũng được. Còn các bạn nào muốn khô thì các bạn để lửa nhỏ một lát nó sẽ rút cái khô. Rồi mình thấy như vậy là được rồi nè quý vị. Đó, nước nó còn hơi hơi gì nè, chúng ta có thể chấm miếng dưa leo rồi ăn cũng rất là ngon. Đó, rất là hấp dẫn nha quý vị. Đó, bây giờ là rất là vừa ăn luôn, nó hơi mặn mặn, cái vị ngọt nhẹ nhẹ quý vị. Tàu ki mình bây giờ nó cũng đã rất là mềm rồi, nó không có dầu mỡ gì hết nha. Này là phù hợp cho cô chú anh chị mà không thích ăn dầu mỡ á. Rồi tiếp theo là mình sẽ cho ớt vào. Nếu cô chú anh chị nào mà thích cho nó béo béo chút xíu thì chúng ta có thể cho một ít dầu vô lúc này nè, cho cái tàu ki mình nó sẽ bóng hơn và nó sẽ có cái độ bóng bóng á. Rồi thêm với nó hơi béo béo á, cũng rất là hấp dẫn. Đó, bây giờ cái quý vị tùy quý vị ăn ớt ít hay nhiều thì chúng ta cho vào thôi. Đó, mới nãy á, thì mình cũng có chuẩn bị 2 cọng hành. Hành thì mình sử dụng cho cái món kho, đối với tàu hũ á mình sử dụng trang trí cho quý vị, sử dụng ít thôi, kết hợp chung nhiều thì cũng không có tốt lắm. Đó nên mình sử dụng hành mình cắt để mình trang trí. Nếu mà cô bác nào ăn thuần chay thì có thể thay thế hành bao rô để chúng ta trang trí, nhìn cho cái món ăn mình nó chủ yếu là hấp dẫn hơn quý vị. Nó có nói chung là hơi màu mè chút xíu để trong nó ăn nó sẽ hấp dẫn hơn. Đó, rồi thì tùy các bạn thôi, để ít thôi. Theo mình á, thì các bạn nên để ít thôi, đừng để nhiều quá cũng không có ngon lắm. Mình thì chủ yếu để trang trí nè, nhìn cho nó hấp dẫn hơn. Rồi như vậy là xong. Rồi chúng ta sẽ thêm một cái phần nữa, đó là tiêu nha quý vị. Tiêu thì sau khi mà quý vị cắt hành xong thì mình cũng cho một ít tiêu lên cho nó ngon nha. Có tiêu lên là thấy cái món của mình hấp dẫn rồi đó. Cái nồi kho khô á, thì không thể nào mà thiếu tiêu. Tiêu thì mình sử dụng tiêu xay thôi, tiêu hạt xay á. Rồi như vậy là cơ bản là mình đã hoàn thành xong cái món tàu hũ ki kho khô, nhưng với màu sắc rất là bắt mắt, rất là hấp dẫn nha quý vị. Đó, nhìn nè các bạn thấy nè, có tiêu, có ớt, có hành, nhìn rất là hấp dẫn và thơm ngon luôn. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Món Ngon Tại Nhà. Xin chào và tạm biệt. Món Ngon Tại Nhà sẽ tiếp tục cập nhật những món ngon mỗi ngày, món chay ngon cho tất cả quý vị các bạn. Xin chào tạm biệt.